Thêm một kẻ phản bội, New York Post quay lưng, in đậm trang bìa kêu gọi Tổng thống Donald Trump hãy chấm dứt sự điên rồ. Ông đã thất cử, đây là cách cứu vãn di sản của ông. Ukraine tung bản ghi âm, hồ sơ ngân hàng và nhân chứng xác định Joe Biden cấu kết tham nhũng. Chính phủ Tổng thống Trump tăng cường ra lệnh cấm đầu tư của Hoa Kỳ vào các công ty quân sự Trung Quốc. Khảo sát, 72% đảng viên Cộng hòa coi Tổng thống Trump là hình mẫu tương lai của đảng này, mong muốn các nhà lập pháp của họ hãy giống Tổng thống Trump nhiều hơn. Chủ cửa hàng sửa chữa máy tính liên quan vụ bê bối Hunter Biden đang kiện Twitter vì tội phỉ báng. Nga thừa nhận số người chết vì viêm phổi Trung Cộng cao gấp 3 lần số công bố. Bài học cuộc sống, sức mạnh của niềm tin. Và sau đây là những thông tin chi tiết. Thêm một kẻ phản bội, New York Post quay lưng, in đậm trang bìa kêu gọi Tổng thống Trump hãy chấm dứt sự điên rồ, ông đã thất cử, đây là cách cứu vãn di sản của ông. Ngài Tổng thống, hãy chấm dứt sự điên rồ, ông đã thất cử, đây là cách cứu vãn di sản của ông. Thưa quý vị, đó là thông điệp phản bội Tổng thống Donald Trump chiếm toàn trang bìa trên tờ báo New York Post. Bài xã luận ngày 28 tháng 12 của tờ báo nhấn mạnh đã đến lúc Tổng thống từ bỏ những nỗ lực vô căn cứ của mình, những nỗ lực đã kéo dài hơn một tháng qua nhằm đảo ngược kết quả bầu cử Tổng thống. Ngài Tổng thống, giờ là lúc kết thúc cuộc chơi đen tối này, ông đang cổ vũ cho một cuộc đảo chính phi dân chủ, bài viết nhấn mạnh. Tờ báo thuộc sở hữu của tập đoàn News Corp do ông trùm truyền thông Mỹ Rupert Murdoch kiểm soát. Tỷ phú 89 tuổi từng được xem là đồng minh quan trọng của Tổng thống Donald Trump, theo CNN. Tờ báo còn gọi luật sư Sidney Powell là người điên rồ. Tòa soạn New York Post đồng thời chỉ trích quyết định ân xá cựu cố vấn an ninh quốc gia Michael Flynn, người đã đề xuất Tổng thống thiết quân luật để tổ chức lại bầu cử. Chúng tôi hiểu ông tức giận vì thất bại, nhưng bước tiếp trên con đường này sẽ là thảm họa. Chúng tôi nói lên điều này với tư cách một tờ báo từng ủng hộ ông. Nếu ông muốn xây chắc sức ảnh hưởng, thậm chí là chuẩn bị cho sự tái xuất trong tương lai, ông phải chuyển hóa cơn giận của mình vào việc gì khác hiệu quả hơn, tờ New York Post nhấn mạnh. Wall Street Journal ngày 6 tháng 11 cũng có bài xã luận kêu gọi ông Trump nhận thua. Tờ báo nhận định di sản của ông Trump sẽ sụp đổ nếu những nỗ lực cuối nhiệm kỳ là cay đắng từ chối chấp nhận thất bại rõ ràng. Fox News, đài truyền hình cũng thuộc đế chế truyền thông Murdoch, đã tuyên bố ông Joe Biden là tổng thống đắc cử từ rất sớm. Chỉ có một vài người dẫn chương trình trên giờ vàng trên nhà đài này bảo vệ tổng thống Donald Trump. Vâng, kính thưa quý vị, quả thực khi giông tố đến mới biết ai mới thực sự là bạn của chúng ta. Tổng thống Trump có lẽ cũng không mấy bất ngờ gì vì không lâu trước đây, New York Post cũng là một trong những tờ báo lên tiếng sớm tô vẽ chiến thắng cho Joe Biden khi kết quả còn chưa ngã ngũ. Vâng, kính thưa quý vị, vậy quý vị nghĩ sao về hành động này của New York Post? Hãy để lại bình luận ở bên dưới quý vị nhé! Ukraine tung bản ghi âm, hồ sơ ngân hàng và nhân chứng xác định Joe Biden cấu kết tham nhũng. Chính phủ Ukraine đã họp báo và cho phát hành các đoạn ghi âm vào tháng 9 giữa Joe Biden và cựu Tổng thống Ukraine Petro Poroshenko nói về các vấn đề nghị sự đang được quan tâm ở đất nước này, bao gồm cấu kết để rửa tiền và tham nhũng. Cuộc họp báo hôm nay dành riêng cho các sự kiện mới tiết lộ tham nhũng quốc tế và vấn đề đối ngoại của Ukraine. Nghị sĩ Ukraine Andriy Derkach đã cho biết tại một cuộc họp báo. Những kẻ tham nhũng bại hoại đang rất lo sợ vì các tài liệu, con số và các đoạn ghi âm gây sốc chứng minh mọi ngôn từ mà chúng ta sẽ nói ngày hôm nay. Derkach sau đó đã đưa ra 3 trường hợp tham nhũng chính mà các quan chức Ukraine đã phát hiện ra. Một, bằng chứng về việc rút tiền thông qua các lỗ hổng tài chính hàng triệu đô la bị đánh cắp từ người dân Ukraine được rửa với sự giúp đỡ của các ngân hàng và văn phòng rửa tiền ở các cấp thẩm quyền tư pháp khác nhau. Sau đó chúng được chuyển vào tài khoản của công ty thuộc gia đình nhà Biden. 2. Các bản ghi âm mới với các cuộc hội thoại giữa người dường như là Tổng thống thứ 5 của Ukraine Petro Poroshenko và cựu Phó Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden là bằng chứng cho nhân tố ngoại bang.
3. Chúng tôi cũng sẽ tiết lộ các âm mưu tham nhũng khổng lồ liên quan đến việc mua than và khí đốt, mà do đó người Ukraine đã phải trả mức thuế tiện ích cao hơn tới 30%. Vào thời điểm đó, các quan chức cao nhất của Ukraine và Hoa Kỳ đã cùng tham gia vào các âm mưu này, được Kach mô tả tổng quát. Biden chính thức bị chính phủ Ukraine đưa vào danh sách vụ án hình sự vào tháng 7 vì tội sa thải cựu công tố viên Viktor Shokin của Ukraine. Còn quý vị nghĩ sao về thông tin này? Hãy cho chúng tôi biết suy nghĩ của mình quý vị nhé. Chính phủ Tổng thống Trump tăng cường ra lệnh cấm đầu tư của Hoa Kỳ vào các công ty quân sự Trung Quốc. Kính thưa quý vị, chính phủ Tổng thống Trump hôm thứ Hai ngày 28 tháng 12 đã siết chặt lệnh cấm các nhà đầu tư Hoa Kỳ mua cổ phiếu của các công ty bị cáo buộc là do quân đội Trung Quốc sở hữu hoặc kiểm soát. Bộ Tài chính Hoa Kỳ tối muộn hôm 28 tháng 12 đã ban hành một bộ các câu hỏi thường gặp nhằm làm rõ thêm các chi tiết của sắc lệnh hành pháp do Tổng thống Donald Trump ký ban hành hồi tháng 11. Thông báo nói rằng chính phủ Tổng thống Trump sẽ cấm các quỹ giao dịch hối đoái và các quỹ đầu tư chỉ số tài trợ cho các công ty quân sự và bất kỳ công ty con nào do quân đội Trung Quốc sở hữu hoặc kiểm soát. Có 35 công ty Trung Quốc đã bị liệt kê trong danh sách mà Washington cho rằng được quân đội Trung Quốc hậu thuẫn, bao gồm nhà sản xuất chip hàng đầu SMIC và Tổng công ty dầu khí Hải Dương Trung Quốc. Đây là một động thái của Tổng thống Donald Trump nhằm bảo vệ thị trường Hoa Kỳ và chấm dứt việc Bắc Kinh lợi dụng các nhà đầu tư Mỹ để tài trợ cho quân đội của họ. Hướng dẫn được công bố hôm thứ Hai chỉ rõ rằng các lệnh cấm áp dụng cho bất kỳ công ty con nào của công ty quân đội Trung Quốc. Sau khi công ty con đó được Bộ Tài chính niêm yết công khai, hướng dẫn chỉ rõ Bộ dự định liệt kê các công ty đại chúng do công ty quân sự Trung Quốc sở hữu hoặc kiểm soát từ 50% trở lên. Khảo sát, 72% đảng viên Cộng hòa coi Tổng thống Trump là hình mẫu tương lai của đảng này, mong muốn các nhà lập pháp của họ hãy giống như Tổng thống Trump nhiều hơn. Gần đây, một cuộc khảo sát của công ty thăm dò dư luận Hoa Kỳ Rasmussen Reports cho biết khoảng 3/4 người ủng hộ Đảng Cộng hòa muốn các nhà lập pháp của họ vào năm 2021 hãy giống Tổng thống Donald Trump nhiều hơn. Cuộc thăm dò ý kiến của 1.000 cử tri có khuynh hướng sẽ bỏ phiếu được thực hiện trong các ngày 21 tới 22 tháng 12 khi các nhà lập pháp của Đảng Cộng hòa đang thảo luận về các biện pháp hoặc là để đối phó hoặc là để hợp tác với ông Joe Biden trong trường hợp ông này đắc cử và cách để giành lại đa số Hạ viện trong cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ vào năm 2022. Cuộc thăm dò đã đặt ra một câu hỏi rằng khi Đảng Cộng hòa tái cơ cấu nội bộ vào năm tới, thì đảng này nên theo xu hướng giống Tổng thống Trump hơn hay nên giống phần đông các thành viên Cộng hòa của Quốc hội hơn. Kết quả thăm dò cho thấy 72% các đảng viên Cộng hòa tin rằng đảng này nên theo xu hướng giống Tổng thống Trump hơn, 24% thành viên chọn phương án còn lại. Những người theo khuynh hướng bảo thủ cũng đưa ra lựa chọn tương tự như trên, với tỷ lệ lần lượt là 67% và 28%. Tuy nhiên, kết quả thăm dò chung của 1.000 cử tri có khuynh hướng sẽ bỏ phiếu lại cho thấy 45% chọn theo phần đông các thành viên Cộng hòa của Quốc hội và khoảng trên 40% chọn theo Tổng thống Donald Trump, 14% còn lại trong diện không chắc chắn. 24% người da đen ủng hộ đảng theo khuynh hướng giống Tổng thống Trump, có lẽ vì các chính sách nhập cư thân Hoa Kỳ của ông đã giúp tăng lương cho tầng lớp lao động. Các cuộc thăm dò trước đó đã cho thấy sự ủng hộ dành cho Tổng thống Donald Trump tập trung ở những người làm công việc lao động chân tay và thấp nhất ở các nữ sinh viên tốt nghiệp đại học. Giảm được là 8 kg, giảm rất là hiệu quả luôn. Cái gì ngày hôm nay là một bí quyết để chia. Chủ cửa hàng sửa chữa máy tính liên quan vụ bê bối Hunter Biden đăng kiện Twitter vì tội phỉ báng. Vâng, kính thưa quý vị, chủ cửa hàng sửa chữa máy tính xách tay liên quan tới vụ bê bối của Hunter Biden đăng kiện Twitter vì tội phỉ báng và cho rằng anh ta bị gán nhãn hiệu tin tặc một cách không công bằng bởi chính sách kiểm duyệt nội dung của nền tảng truyền thông xã hội. Một bài báo của tờ New York Post nêu chi tiết nội dung của chiếc máy tính xách tay được cho là của con trai cựu phó tổng thống Joe Biden là Hunter, ban đầu đã bị Twitter cấm. Công ty đã trích dẫn chính sách vật liệu bị tấn công của mình. Giám đốc điều hành Twitter Jack Dorsey nói với Quốc hội trong phiên điều trần vào tháng 10 rằng công ty không biết liệu các tài liệu có phải từ một vụ hack hay không. Câu chuyện cho thấy các tài liệu trực tiếp và ảnh chụp màn hình của các tài liệu và không rõ làm thế nào mà chúng được lấy.
Dorsey cho biết nhóm của Twitter đã mắc sai lầm. John Paul Mark Isaac hiện đang kiện Twitter vì tội phỉ báng tại Tòa án quận Hoa Kỳ. Trong vụ kiện của mình, ông tuyên bố rằng Twitter đã quyết định thông báo với thế giới rằng Mark Isaac là một tin tặc. Đơn kiện cáo buộc rằng sau sự kiểm duyệt của Twitter, cá nhân anh ta đã bị đe dọa, doanh nghiệp của anh ta đã được nhận những lời đánh giá và đe dọa tiêu cực, và hiện anh ta được nhiều người coi là một hacker. Twitter đã hành động với mục đích xấu khi tuyên bố rằng Isaac đã hack chiếc máy tính xách tay dường như thuộc về Hunter Biden, đơn kiện nêu rõ. Vụ kiện yêu cầu Twitter rút lại công khai và bồi thường thiệt hại là 500 triệu đô la Mỹ. Isaac đã nói trong video của mình vào đầu tháng này rằng hoàn toàn vô lý khi anh ấy được gắn mác là điệp viên Nga hoặc chịu ảnh hưởng của Nga. Hunter Biden đang bị điều tra bởi văn phòng luật sư Hoa Kỳ ở Delaware. Các công tố viên đã từ chối bình luận, viện dẫn chính sách của Bộ Tư pháp về việc không bình luận về các cuộc điều tra đang diễn ra. Twitter đã không đáp trả lời ngay lập tức yêu cầu bình luận của Đại kỷ nguyên, thưa quý vị. Nga thừa nhận số người chết vì viêm phổi Trung Cộng cao gấp 3 lần công bố. Hơn 186.000 người Nga đã chết vì nhiễm virus Trung Cộng, gấp 3 con số được báo cáo trước đó. Với thống kê này, Nga chỉ đứng sau Hoa Kỳ và Brazil về số ca tử vong trong đại dịch. Trong nhiều tháng, giới chức Nga liên tục nhấn mạnh tỷ lệ tử vong thấp ở nước này. Đầu tháng 12, Tổng thống Nga Putin thậm chí nói họ đã xử lý đại dịch tốt hơn các nước ở phương Tây. Song một số chuyên gia Nga cho rằng chính phủ đã cố gắng giảm nhẹ mức độ nghiêm trọng của tình hình dịch bệnh tại đất nước, theo AFP. Hôm 28 tháng 12, các quan chức Nga thừa nhận điều này là đúng. Cơ quan thống kê Rosstat cho biết số người chết vì mọi nguyên nhân được ghi nhận từ tháng 1 đến tháng 11 đã tăng thêm 229.700 người so với năm trước đó. Hơn 81% số người chết tăng thêm trong giai đoạn này là do Covid. Phó Thủ tướng Tatiana Golikova cho biết, điều này có nghĩa là hơn 186.000 người Nga đã chết vì viêm phổi Trung Cộng. Bài học cuộc sống, sức mạnh của niềm tin. Thưa quý vị, vào cuối bản tin hôm nay, Kim Phượng sẽ kể cho quý vị nghe một câu chuyện lắng